Trong một tài liệu mà mình đọc cách đây mấy hôm thì được biết trong nhóm 10 quốc gia có lượng khách du lịch đến Campuchia nhiều nhất thì Việt Nam đứng thứ 2. Thành ra, nó giải thích tại sao mà những nội dung về Campuchia thường thu hút sự quan tâm của quý khán giả. Hôm nay, video này sẽ nói về sự phân chia hành chính của Vương quốc Campuchia. Về mặt địa lý thì Campuchia phân thành 4 vùng. Vùng phía đông được giới hạn bởi tả ngạn sông Mekong, biên giới Việt Nam và biên giới Lào. Đây là vùng trung du liền kề với dãy Trường Sơn ở bên kia biên giới. Khu vực này còn hoang dã và thưa thớt dân cư. Vùng trũng Mekong, đúng như tên gọi, đây là vùng thấp kéo dài từ túi nước Tonle Sap rồi ngã tư Mekong tại Phnom Penh tới giáp đồng bằng sông Cửu Long và tỉnh Tây Ninh của Việt Nam. Đây là nơi tập trung dân cư và kinh tế của quốc gia. Vùng Tây Bắc là vùng biên giới giáp với Thái Lan, Lào, kéo dài đến hữu ngạn sông Mekong, tương đối bằng phẳng và cao ráo. Vùng Tây Nam hay còn gọi là khu vực núi Kravan và Dam Rây, bao gồm phần lớn các ngọn núi cao nhất của đất nước Campuchia và tất cả các đảo của nước này. Vì địa hình cao, thành ra đây là vùng có hạ tầng giao thông kém phát triển so với các vùng khác. Campuchia có bao nhiêu tỉnh, thành phố? Ngày 31 tháng 12 năm 2013, Quốc vương Campuchia ra sắc lệnh thành lập tỉnh Bon Khmom thuộc khu vực vùng thấp Mekong. Đây là đơn vị hành chính cấp tỉnh mới nhất của Vương quốc Campuchia. Việc thành lập tỉnh mới đã nâng tổng số đơn vị hành chính cấp tỉnh của Campuchia lên 25, trong đó bao gồm 24 tỉnh và một thành phố. Trong tiếng Khmer, tỉnh được gọi là Khet. Cách ghép tên tỉnh thì giống như tiếng Việt, có nghĩa là từ Khet đứng trước rồi xong mới tới tên tỉnh. Ví dụ như là Khet Siem Reap có nghĩa là tỉnh Siem Reap. Vì được bao quanh bởi các nước láng giềng nên phần lớn các tỉnh ở Campuchia là tỉnh biên giới. Như chúng ta đang thấy, đây là bản đồ các tỉnh của Campuchia. Tỉnh Ratanakiri giáp Lào và hai tỉnh Kon Tum, Gia Lai của Việt Nam. Monokiri giáp tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông và một phần tỉnh Bình Phước. Tỉnh Karache giáp với tỉnh Bình Phước. Tỉnh mới Bon Khmom chủ yếu giáp tỉnh Tây Ninh và một phần của tỉnh Bình Phước. Tỉnh Svay Rieng thì có vị trí thuận lợi, có cửa khẩu Ba Vét tiếp giáp với cửa khẩu Mộc Bài của tỉnh Tây Ninh. Đây là cặp cửa khẩu sôi động nhất giữa Campuchia và Việt Nam. Ngoài ra, tỉnh này còn có cửa khẩu Prevo liền kề với cửa khẩu Bình Hiệp của tỉnh Long An. Tỉnh Phray Wen chủ yếu giáp với tỉnh Đồng Tháp và Long An. Đồng thời thú vị là có một phần rất nhỏ tiếp giáp với tỉnh Tây Ninh. Tỉnh Kandan và Ta Keo giáp với tỉnh An Giang. Tỉnh Kampot thì có đường biên giới với tỉnh Kiên Giang của Việt Nam. Các tỉnh chỉ có biên giới với Thái Lan là Koh Kong, Bothisat, Battambang, Bailin, Banteay Meanchey, Oda Meanchey. Tỉnh Previher giáp cả Thái Lan và Lào. Còn tỉnh Stung Treng chỉ giáp với Lào mà thôi. Và đây là tỉnh đầu tiên sông Mekong chảy vào đất nước Campuchia. Có hai tỉnh ven biển và không có đường biên giới bộ là Kep và Red Sihanouk. Các tỉnh nội địa là Siem Reap, Công Bông Cham, Công Bông Chnang, Công Bông Spư và Công Bông Thơm. Nhiều công bông quá ha. Thì trong tiếng Khmer thì công bông có nghĩa là cảng hoặc là bờ sông. Một thành phố trực thuộc trung ương cũng là thủ đô Phnom Penh được bao quanh bốn phía bởi tỉnh Kandan. Trước đây thì ba tỉnh Kep, Red Sihanouk và Bailin cũng là ba thành phố trực thuộc trung ương. Nhưng từ tháng 12 năm 2008 thì quốc vương của Campuchia đã ký sắc lệnh chuyển đổi thành các tỉnh như hiện nay. Các tỉnh và thủ đô thì tương đương về chức năng và quyền hạn nhưng có khác về mặt từ ngữ. Mỗi tỉnh được điều hành bởi một hội đồng tỉnh, nơi đưa ra những đường hướng nhiệm vụ phát triển. Và cơ quan chịu trách nhiệm thực thi là Ủy ban Thống đốc, đứng đầu là Thống đốc và các phó thống đốc, hay truyền thông Việt Nam còn gọi là tỉnh trưởng và các phó tỉnh trưởng. Tỉnh trưởng thì tương đương với Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh ở Việt Nam. Tương tự thì thủ đô cũng được điều hành bởi một hội đồng thủ đô, Ủy ban thủ đô, đứng đầu là đô trưởng và các phó đô trưởng. Khác với Việt Nam, tỉnh trưởng và đô trưởng ở Campuchia không do các hội đồng cung cấp bầu ra mà được chính phủ hoàng gia bổ nhiệm. Các quận huyện. Dưới các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương là các đơn vị hành chính cấp 2. Đối với thành phố trực thuộc trung ương thì bao gồm các Khan, tương đương với các quận của Hà Nội, Đà Nẵng v.v. Phnom Penh hiện chia thành 14 quận. Các quận trung tâm có diện tích nhỏ nhưng dân số đông. Các quận phía ngoài thì diện tích lớn hơn. Một số địa phương này vốn là phần mở rộng từ tỉnh Kandan trước đây. Các quận của Phnom Penh các bạn có thể đã nghe là Chpa Amber, Prambimakara hay còn được viết như thế này, có nghĩa là quận 7 tháng Giêng, quận Don Peng, v.v. Chúng ta sẽ nói cụ thể hơn về Phnom Penh trong một video khác. Đối với các tỉnh có hai kiểu đơn vị hành chính trực thuộc là Skrok và Krong. Skrok là vùng nông thôn, tương đương với các huyện. Mỗi tỉnh thường có trung bình 9 đến 10 huyện. Ở các tỉnh nông dân như là Battambang thì có 13 huyện, Phray Wen thì có 12 huyện. Còn ở các tỉnh ít dân cư thì chỉ có 4-5 huyện mà thôi. Thậm chí là hai tỉnh Bailin và Kep thì mỗi tỉnh chỉ có một huyện thôi. Krong là khu vực đô thị được hiểu là thị xã hoặc là thành phố.
Trong các video thì mình thường gọi những cái đơn vị hành chính này là thành phố hoặc là thành phố thuộc tỉnh. Tại vì có hai lý do. Thứ nhất là cho nó tiện lợi. Thứ hai là hiện nay trên các bản chỉ dẫn thì Campuchia thường dịch từ Krông này dịch hẳn sang tiếng Anh là city, có nghĩa là thành phố luôn. Chúng ta đang quan sát đây là bản đồ các huyện và thành phố của tỉnh Phra Nakhon, gồm 12 huyện và một thành phố. Đây cũng là một tỉnh làm ví dụ điển hình, vì mỗi tỉnh thường chỉ có một thành phố mà thôi, là nơi đặt trung tâm hành chính của tỉnh đó. Chỉ có một số ít tỉnh có hai thành phố là tỉnh Banteay Meanchey với thành phố tỉnh lỵ đặt tại Srey Sapon và thành phố Poipet, nơi có cửa khẩu lớn nhất với Thái Lan. Tỉnh Svay Rieng thì ngoài tỉnh lỵ và thành phố cùng tên Svay Rieng, tỉnh này còn có thành phố Ban Phet, nơi có cửa khẩu lớn nhất với Việt Nam. Tỉnh Kampot cũng đang xúc tiến thành lập một thành phố mới. Hôm rồi thì mình có đi ngang đây và thấy họ cũng làm bản tên xong rồi, nhưng mà trên các thống kê hành chính thì chưa có. Có thể hôm nào chúng ta sẽ nói cụ thể hơn. Các quận, huyện và thành phố trực thuộc tỉnh cũng được quản lý thông qua một ủy ban. Đứng đầu là quận trưởng, huyện trưởng hoặc thị trưởng. Cấp phường xã. Các khu vực đô thị như là quận và các thành phố thuộc tỉnh thì được phân chia thành các Sankat hay là các phường. Mỗi quận trong thành phố Phnom Penh thường chia thành 7 hoặc là 8 phường. Mỗi thành phố thuộc tỉnh thì có trung bình khoảng 5 phường thôi. Ở các huyện chia thành các khum hay là các xã. Mỗi huyện thì cũng thường chỉ có trung bình khoảng 7 đến 8 xã. Các xã phường sẽ được phân tiếp thành các phum, tương đương với các làng, khóm ấp hoặc là khu phố ở Việt Nam. Các xã phường thường có số làng không đồng đều. Có những xã phường thì chỉ có 3 làng thôi. Có xã thì lên tới 30 làng. Tính chung cả nước thì có khoảng 1.700 làng, một con số cũng khá khiêm tốn. Nói tóm lại, sự phân chia hành chính của Campuchia là tương đối đơn giản, vì dân số nước này không nhiều, địa bàn cũng không phải là rộng lắm. Đầu tiên là 24 tỉnh và một thủ đô. Tiếp theo, các tỉnh sẽ chia thành các huyện và thành phố trực thuộc tỉnh. Thủ đô sẽ chia thành các quận. Dưới nữa là các phường trong đô thị và các xã ở nông thôn. Các phường xã sẽ chia thành các làng. Những tên gọi trong video này là khá thống nhất và hợp lý theo cách gọi của các đơn vị thông tấn và những anh chị em đang sinh sống tại Campuchia. Hy vọng video này đã cho chúng ta một cái nhìn cơ bản, và nếu có đi du lịch đến Campuchia thì chúng ta cũng đã hiểu trên nguyên tắc như vậy rồi. Video này sẽ là cơ sở cho một số những cái video khác về đất nước Campuchia. Chúng ta sẽ không có trở lại phân tích cụ thể. Hy vọng nhận được sự ủng hộ và đón đợi từ các anh chị và quý khán giả. Xin trân trọng cảm ơn và rất mong nhận được sự góp ý chân thành.